tháng 3 ban nở trắng nhà, như thêm một tuổi đã già hơn xưa. Đời người đã hiếm nắng mưa, bầu huyền chỉ cả nắng mưa trên đỏ. Cụ già thiên nhiên lo lo, mỗi năm phải lứa lò dò đến ôn. Đến ôn dòng những bồn chồn, biết bao công học, nên hồn thấy không. Chúng con một đúng lông nhông, mà mong sao có học có lông có càng. Đầu năm người trước ăn ngang, mỗi năm một quả vững vàng như xưa. Đi học thêm chút mây mưa, những câu chuyện kể từ xưa đến giờ. Bây giờ con vẫn như mơ, duyên trời lớp học nên nơi hữu tình. Thôi giờ sẽ tốt linh tinh, chúc cho toàn thể tấm tình nên xanh. Và chúc nhé.